chẳng chấp thọ pháp không nội, cũng chẳng hoại pháp không nội, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ pháp không ngoại, pháp không nội ngoại, pháp không không, pháp không lớn, pháp không thắng nghĩa, pháp không hữu vi, pháp không vô vi, pháp không rốt ráo, pháp không không biên giới, pháp không tản mạn, pháp không không đổi khác, pháp không bản tánh, pháp không tự tướng, pháp không cộng tướng, pháp không tất cả pháp, pháp không chẳng thể nắm bắt được, pháp không không tánh, pháp không tự tánh, pháp không không tánh tự tánh, cũng chẳng hoại pháp không ngoại, cho đến pháp không không tánh tự tánh, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ bốn niệm trụ, cũng chẳng hoại bốn niệm trụ, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ bốn chánh đoạn, bốn thần túc, năm căn năm lực, bảy chi đẳng giác, tám chi thánh đạo, cũng chẳng hoại bốn chánh đoạn cho đến tám chi thánh đạo, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ thánh đế khổ, cũng chẳng hoại thánh đế khổ, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ thánh đế tập diệt đạo, cũng chẳng hoại thánh đế tập diệt đạo, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ bốn tịnh lự, cũng chẳng hoại bốn tịnh lự, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ bốn vô lượng, bốn định vô sắc, cũng chẳng hoại bốn vô lượng, bốn định vô sắc, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ tám giải thoát, cũng chẳng hoại tám giải thoát, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ tám thắng xứ, chín định thứ đệ, mười biến xứ, cũng chẳng hoại tám thắng xứ, chín định thứ đệ, mười biến xứ, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ pháp môn Đà La Ni, cũng chẳng hoại pháp môn Đà La Ni, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ pháp môn Tam Ma Địa, cũng chẳng hoại pháp môn Tam Ma Địa, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ pháp môn giải thoát không, cũng chẳng hoại pháp môn giải thoát không, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ pháp môn vô tướng vô nguyện, cũng chẳng hoại pháp môn vô tướng vô nguyện, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ bậc cực hỷ, cũng chẳng hoại bậc cực hỷ, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ bậc ly cấu, bậc phát quang, bậc diệm tuệ, bậc cực năng thắng, bậc hiện tiền, bậc viễn hành, bậc bất động, bậc thiện tuệ, bậc pháp vân, cũng chẳng hoại bậc ly cấu cho đến bậc pháp vân, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ năm loại mắt, cũng chẳng hoại năm loại mắt, hoặc không hoặc chẳng không, chẳng chấp thọ sáu phép thần thông, cũng chẳng hoại sáu phép thần thông, hoặc không hoặc chẳng không.